Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will heaven hold you? You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. Falls in love, we'll let her go, and I won't go down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, we'll have it all you. You look so beautiful. Anh chẳng nói để hoa cao.
Đoàn chúng tôi như hôm nay dẫn lễ gồm có cả mẹ, cháu, các bác, các cô, các chú và các cậu, các anh, các chị trong gia đình. Thì trước lúc đoàn chúng tôi có xin cảm tạ các cụ, công các bà, bên quan họ, nhà gái, chúc sức khỏe công các bà. Bên quan họ nhà gái cũng như bên quan họ nhà trai có một sức khỏe dồi dào, hạnh phúc. Xin chân thành cảm ơn. Kính thưa các ông, các bà, các bác hay họ, kính thưa họ nhà trai, tôi là chú của cháu Hân, được ủy quyền của ông Mạnh và ông Anh nên có một số ý kiến như sau. Thứ nhất là tôi rất là ngày lành tháng tốt mang lễ một cách trân trọng để ra có ý kiến với gia đình nhà trai và chúc phúc cho hai cháu Hân và cháu Tưởng được nhất, và cũng là một hình thức tâm linh để cho các cháu được mãi mãi bên nhau trong những ngày tiếp theo. Vậy thay mặt gia đình tôi xin chân thành cảm ơn cái sự trân trọng đó và
quyết tâm và chân thành của gia đình nhà trai để làm tốt cho công việc của hai cháu. Nên được ủy quyền của ông bà Mạnh Oanh, tôi thay mặt gia đình xin được tiếp nhận lễ của họ nhà trai. Và tiếp theo tôi xin trân trọng giới thiệu họ nhà gái chúng tôi hôm nay để đón tiếp nhà trai. Mang lễ đến có ông bác, ông của chúng tôi gọi là bác trên của bác Mạnh. Tôi là em rồi còn các anh, các chị, các em bên nội và bên ngoại có mặt đầy đủ cùng các cháu, bạn bè của cháu Hân cũng có mặt hôm nay để chúc phúc cho Hân và Tưởng trăm năm hạnh phúc. Vậy thì xin trân trọng giới thiệu với họ nhà trai như vậy và có lời mời tất cả các ông, các bà, các bác bên họ nhà trai hơi những nước để chúc phúc cho cháu được mãi mãi trăm năm hạnh phúc. Xin hết ý kiến. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa, đường đi tuy khó không xa, đường về trong tiếng hoa ca. Chúc nàng được luôn hạnh phúc bên người chồng yêu mặn mà, chúc chàng tình xuân đậm đà, ngọn nhà nồng ngát hương hoa. Ngày chim đã sơ lòng, tình ta nên duyên vợ chồng, từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa, đường đi tuy có không xa, đường về trong tiếng hoa ca. Chúc nàng đường luôn hạnh phúc bên người chồng yêu mặn mà, chúc chàng tình xuân đậm đà, ngọt nhà nồng ngát hương hoa. Nay chim đã sơ lòng, tình ta nên duyên vợ chồng, từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Mà hỏi về ai em yêu, mà sao người ta ban hoa.
Em ở đâu
cây đu trao lạnh trời gió thổi bơi lòng dối chiều xuống đầy đầy núi anh mãi mãi nhớ trong gió hội anh đi mãi anh mãi tìm em Nhí Tâm Duyên xin mời bác cùng với chị Hai. Vâng, xin mời quý vị hãy chặt bác thẹp tên lớn nào. Vâng, chặt tóc lên nữa, coi lên nữa. Vâng, xin cảm ơn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
xin chúc chị. Thank you.
Thank you.
Mời chồng đến thăm
Oh,
cho bằng anh. Anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em tùy chung. Bao hương hoa tình yêu thắm nồng con tim thân thơ. Trong giấc mơ thơm nồng gọi ông bướm lai hoài nhang. Bao đau thương cô lụy trần gian anh gom vào mây. Bao gian chuyên đòi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương ăn một tay bút thần anh tô hoa tranh. Đem sức trai xây điện đài gấm vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm. Không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chừ. Cần gì đâu phải ngỡ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian. Thật tuyệt vời niềm tin và sức sống. Không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình. Trên chuyến xe tốc hành tình yêu. Không sao đi tìm tìm cho ra ai bằng anh. Trong muôn đêm trong vạn ngày đông sang tây nào ai. Tiếng lá xe chào thua nói gì đổ mô đừng mong. Anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đây number one. Không bên tay bên tàu mà trên quê hương Việt Nam. Cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay diều đi. Gian anh gom vào mây. Bao gian chân đòi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương ăn một tay bút thần anh tô hoa tranh. Đem sức trai xây điện đài gấm vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật lòng ngàn bằng tình yêu say đắm. Không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chừ. Cần gì đâu phải ngỡ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian. Thật tuyệt vời niềm tin và sức sống. Không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình. Trên chuyến xe tốc hành tình yêu. Không sao đi tìm tìm cho ra ai bằng anh. Trong muôn đêm trong vạn ngày đông sang tây nào ai. Tiếng lá xe chào thua nói gì đổ mô đừng mong. Anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đây number one. Không bên tay bên tàu mà trên quê hương Việt Nam. Cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay diều đi. Anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay diều đi. Còn mãi niềm tin bên nhau, dẫu tát biển đông cùng cạn, hòa chung.
câu ca say đắm giai điệu hạnh phúc chào cô dâu xinh bên chú rể anh tài cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai chúc mừng hạnh phúc đôi tân lang tân gia nhân tuyệt vời bên
cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu.
xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời chờ, đường xa nhà vang tiếng pháo vui theo kiều hoa có đôi phù thế, còn trong đời bạn bè dăm tên và ngoài ra đã xa biệt rồi. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, nụ hoàn xa chắc không tuyệt vời, đường chim trời đây đó bốn phương, đưa đầu non đưa bên mừng xuôi, nhờ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang, tình dâng ngút ngàn em lo gì. Sẽ chết mùa đông rồi quá mau, ngày vui đến gần không gian rồi vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sáng già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chứa chan truyền.
và đúng tờ này là tờ đẹp, ông bà đã cho lễ ta để xin dâu về chúng tôi để nhận họ từ con gái, xin được chấp nhận lễ và từ nay chúng tôi chấp nhận chính thức cháu tưởng là làm rể của họ nhà chúng tôi cũng như là chính thức làm con rể của ông Mạnh và Oanh. Và cũng đồng thời qua đây cũng muốn là hai gia đình chúng ta tiếp tục từ đây trở đi chúc phúc cho các cháu được trong các hạnh phúc và điều kiện mọi điều kiện để các cháu hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của gia đình trong những cuộc sống sau này. Vậy theo lời của mọi người quanh và toàn thể gia đình con gái, xin lời chúc sức khỏe và chúc gia đình chúng ta hai gia đình luôn luôn quan tâm đến hai cháu tưởng vào hơn để mong mỏi các cháu hoàn thành cái công việc và cũng như mong ước của cháu trong những phút sau này. Anh xin đưa em về, về quê hương yêu dấu. Anh xin đưa em về, về quê hương tuyệt trần. Đèn trăng treo cốt trên cao, ánh sao chưng muôn ngọn nến. Lập lòe đón đón hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con lúa, những con sao chào đón. Mây chim ngây xí khuê khoang, thấy em đưa nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, thấy không em quê hương ta, ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng dù con thuyền tình.
cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu vui kia thăm mãi bên dàn trầu mai sau đôi lửa chung nhịp cầu cầu đưa em qua bên sông nhịp cầu đưa em qua phố đông gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng theo anh về phố chợ thênh thang trên con đường nắng đổ chang chang gió miên man theo từng bước chân nàng đám cưới về trên thành đô hôm nay trông chú rể thật là hiền trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ hàng đám cưới về trên đường quê cô dâu đôi má hồng về nhà chồng tung bay sáng pháo rơi đầy đường quê tôi trai gái vui trong lòng cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu vui kia thăm mãi bên dàn trầu mai sau đôi lửa chung nhịp cầu cầu đưa em qua bên sông nhịp cầu đưa em qua phố đông gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng theo anh về phố chợ thênh thang trên con đường nắng đổ chang chang gió miên man theo từng bước chân nàng đám cưới về trên thành đô hôm nay trông chú rể thật là hiền trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ tỏa tại các bạn trà cùng xây nước xây chầu. Đặc biệt thay mặt cho những người làm chương trình, tôi xin được trân trọng tuyên bố buổi lễ thành hôn của các bạn trẻ Khước Tường và Trần Hân xin phép được bắt đầu. Ông các cô bà, các vị đại biểu, các vị khách quý đã đến với tư gia của gia đình bà Toan trong buổi chiều ngày hôm nay và cùng chúc mừng hạnh phúc cho các bạn trẻ Khước Tường và Trần Hân. Và kính thưa quý vị, lời đầu tiên xin cho phép tôi được thay mặt cho gia đình, thay mặt cho cô dâu và chú rể. Xin được gửi tới quý vị lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất. Dạ vâng, kính thưa quý vị, và trong niềm vui hân hoan này, thay mặt cho ban tổ chức, tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu trưởng đoàn hai họ, nhà trai, nhà gái sẽ lên sân khấu để ra mắt cũng như sẽ có đôi lời phát biểu. Xin được trân trọng, kính mời.
Vâng, và kính thưa quý vị, các cụ ta xưa thường dạy, trai khôn dựng vợ, gái lớn gả chồng. Và sau một thời gian tìm hiểu, được sự nhất trí của hai bên gia đình, chính quyền địa phương, đặc biệt được sự đồng thuận cao của đôi bạn trẻ Hữu Tưởng và Trần Hân. Hôm nay là ngày 30 tháng 9 năm 2018, nhằm ngày 21 tháng 8 năm Mậu Tuất. Toàn thể quý vị chúng ta có mặt tại đây để chứng kiến một trong những mối tình đẹp mà tạo hóa đã ban tặng cho con người. Đó là sự kết tinh tình yêu của đôi bạn trẻ Hữu Tưởng và Trần Hân. Và ngay bây giờ trân trọng kính mời đôi tân lang tân danh nhân sẽ trở lên sân khấu để ra mắt toàn thể quý vị trong ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, và kính thưa quý vị, và hiện diện trên sân khấu của chúng tôi lúc này chính là đại diện cho hai bên gia đình, nhà trai nhà gái, cũng như đôi tân lang tân danh nhân hạnh phúc nhất, tuyệt vời nhất trong ngày vui hôm nay. Chú rể Hữu Tưởng sánh duyên cùng cô dâu Trần Hân. Và xin quý vị một tràng vỗ tay thật lớn để chúc mừng ạ. Vâng, và kính thưa quý vị và các cụ ta xưa thường dạy, nhà trai thì như chiếc gương đầu, mà nhà gái thì như lược trải đầu kết giao. Chúc tình hai họ như non không rời. Và để nối tiếp chương trình buổi lễ thành hôn của đôi bạn trẻ Hữu Tưởng và Trần Hân, thay mặt cho ban tổ chức, tôi xin được trân trọng kính mời trưởng đoàn họ nhà gái sẽ có đôi lời phát biểu trao dâu. Xin được trân trọng kính mời. Tôi là chú của cháu Hân, đại diện cho họ nhà gái, xin có đôi lời kính thưa các cụ, các ông, các bà, hai họ. Kính thưa, ngày được sau thời gian tìm hiểu, hai cháu Hân và Tưởng đã tổ chức được sự đồng ý của hai gia đình và chính quyền của hai địa phương cho phép được tổ chức lễ thành hôn trong ngày hôm nay, trong niềm hân hoan chung và trong cái mối kết quả và khí thế của tất cả hai họ đang chúc mừng hạnh phúc của đôi trai gái. Thay mặt cho họ nhà gái, chúng tôi có ý kiến là cháu Hân tôi đây đã đến tuổi trưởng thành, nhưng về hiểu biết xã hội cũng như các kinh nghiệm cuộc sống vẫn còn nhiều thiếu sót, và mong được sự hỗ trợ và đùm bọc của gia đình và toan cũng như họ nhà trai sẽ giúp cho cháu cuộc sống tốt đẹp hơn để hai cháu được sống hạnh phúc trăm năm. Và chính vì vậy hôm nay đoàn nhà gái chúng tôi đến đây có đầy đủ thành phần và chính thức giao dâu và giao cháu Hân cho họ nhà trai. Mong các quý vị, quý khách cũng như là ông bà, gia đình nhà bà toan đón nhận và giúp cho cháu có cuộc sống hạnh phúc trăm năm sau này. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, kính thưa quý vị, và thưa quý vị, chúng ta vừa được đến với lời phát biểu trao dâu của trọng kính mời bác. Vâng, tôi hiểu. Đến nay hai cháu đã chín mùi và đã nên thành nên vợ. Chọn ngày lành tháng tốt được sự đồng ý của các cụ, công cụ bà, được của chính quyền đã tạo điều kiện và các cháu đã nên vợ nên chồng. Và ngày đại lễ hôm nay, trong buổi đại lễ hôm nay, bên quan họ nhà gái đã có lời căn dặn cháu rất tỉ mỉ, và quan họ nhà gái đông đủ các cụ, công ông, các bà, cô dì, chú bác đã đưa cháu về quan họ nhà cha chúng tôi. Chúng tôi xin chấp nhận và chúng tôi hãy dạy bảo con cháu nhiều điều hơn. Và chúng tôi cũng có gửi lời cháu Tưởng làm rể ở ngoài ông bà họ nhà gái. Cháu còn trẻ, còn thiếu sót nhiều. Cháu ra đấy có gì thiếu sót chưa chín chắn, thì mong các cụ, ông bà, con họ nhà gái hãy căn dặn cháu nhiều hơn. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn con họ nhà gái và hội hôn. Xin cảm ơn. Chắc rằng toàn thể quý vị ngồi đây đều cảm nhận được rằng đây là giây phút hạnh phúc nhất của hai bên gia đình. Bởi vì kể từ giờ phút này, hai bên gia đình đã có thêm một chàng rể hiền và một cô dâu thảo. Và để thắt chặt tình thông gia giữa hai họ, trân trọng kính mời hai bác sẽ bắt tay nhau một cái ạ. Và chúng ta cùng chúc phúc cho hai bên gia đình, chúc phúc cho cô dâu chú rể bằng những tràng vỗ tay thật lớn thưa quý vị.
Và để tiếp tục chương trình, trân trọng kính mời cô dâu rể xếp vào trong nhà làm lễ gia tiên. Xin được chào. Vâng, thưa quý vị và thưa quý vị, chúng ta đã đắm được say với làn điệu dân ca quan họ, câu hát được mang tên Giữa Tối Hôm Rằm. Và ngay bây giờ một lần nữa trân trọng kính mời đôi tân lang tân danh nhân, chú rể Hữu Tường và cô dâu Trần Hân sẽ trở lại sân khấu đến với những nghi thức tiếp theo trong buổi chiều ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Mời hai bạn sẽ trao nhau nhẫn cưới, kỷ vật minh chứng tình yêu của cô dâu và chú rể. Xin được trân trọng kính mời. Đôi ta nguyện ước từ đây như chim liền cánh, như khách liền cánh, trăm năm nguyện ước chung tình, trên trời dưới đất có mình có ta. Kính thưa quý vị, anh chị và các bạn, chiếc nhẫn cưới tuy nhỏ bé nhưng chứa đựng rất nhiều tình cảm và có ý nghĩa rất quan trọng trong đời sống vợ chồng. Và thay mặt cho ban tổ chức, tôi xin được trân trọng tuyên bố, kể từ giờ phút này, đôi bạn trẻ Hữu Tường và Trần Hân đã chính thức thành vợ thành chồng. Vâng, và kính thưa quý vị, vừa rồi nhận cưới kỷ vật minh chứng tình yêu của cô dâu và chú rể. Và ngay bây giờ trân trọng kính mời hai bạn sẽ chung tay cắt bánh và rót rượu hạnh phúc. Xin được trân trọng kính mời. Cảm giác rất tuyệt vời đúng không ạ? Vâng, xin mời hai bạn. Phải không em ơi, anh ngưỡng mong lâu lắm rồi. Suốt đời và vâng, kính thưa quý vị, những chiếc bánh ngọt nhẹ nhàng của chú rể Hữu Tường dành tặng cho cô dâu Trần Hân sẽ mãi mãi không bao giờ thay đổi. Kính thưa quý vị, và tôi tin chắc rằng cô dâu và chú rể sẽ mãi mãi ngập tràn trong hạnh phúc. Điều hạnh phúc đó sẽ được nhân lên gấp bội. Kính thưa quý vị, anh chị và các bạn, dành tặng cho cô dâu chú rể những chào mừng thật lớn trong ngày cưới hôm nay ạ. Không được nhắm mắt ạ. Xong thật mạnh lên ạ. Ra được chưa? Quá tuyệt vời đúng không ạ? Những giây phút thật hạnh phúc, thật tuyệt vời của đôi bạn trẻ Hữu Tường và Trần Hân trong buổi chiều ngày hôm nay. Và sẽ phút hạnh phúc đó sẽ được nhân lên gấp bội nếu là được quý vị dành tặng cho cô dâu chú rể những chào mừng thật lớn trong ngày cưới hôm nay ạ. Xin được trân trọng nuôi dưỡng và lo cho yên bề gia thất. Và trong ngày vui trọng đại nhất của đôi bạn trẻ Hữu Tường và Trần Hân trong buổi chiều ngày hôm nay, thay mặt cho ban tổ chức,
Con xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu cô Toan là mẹ của chú rể Hữu Tường sẽ lên sân khấu dành tặng cho hai con của mình những kỷ vật thật thiêng liêng trong ngày vui hôm nay. Xin được trân trọng. Vâng, và kính thưa quý vị, và hiện diện trên sân khấu chính là người mẹ thân sinh ra chú rể Hữu Tường. Ngày hôm nay là ngày hạnh phúc của hai con. Mẹ cũng có món quà nhỏ với mong muốn hai con sẽ được trăm năm hạnh phúc. Và xin được thay mặt cho cô dâu và chú rể xin được trân trọng cảm ơn công lao dưỡng dục của mẹ, đặc biệt món quà của mẹ dành tặng cho hai con trong ngày vui hôm nay. Và xin hứa với mẹ sẽ hạnh phúc bên nhau đến trọn đời. Và một lần nữa xin quý vị dành tặng cho cô Toan một tràng vỗ tay thật lớn được không ạ? Toan nữa lên ạ! Vâng, xin được cảm ơn quý vị rất nhiều. Được trân trọng kính mời vợ chồng anh chị Trường Tuyến sẽ lên sân khấu và dành tặng cho hai em của mình những kỷ vật. Và xin được thay mặt cho đôi bạn trẻ Hữu Tường và Trần Hân, một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn tình cảm của anh chị Trường Tuyến đã dành cho hai em những tình cảm thật quý báu, thật thiêng liêng trong ngày trong đại ngày hôm nay. Và xin được chúc hai chị cùng gia đình sẽ luôn luôn mạnh khỏe, sở cầu như ý, sở nguyện tổng tâm. Xin được trân trọng cảm ơn rất nhiều ạ. Dành tặng cho hai em của mình, xin được trân trọng kính mời. Xin mời các con sẽ xuống dưới phía sân khấu đi ạ. Chị có muốn nhắn nhủ gì từ hai em không ạ? Có cần nói vào micro không ạ? Vâng ạ, một người chị rất là tuyệt vời. Ngày hôm nay đã có những phần quà dành tặng cho hai em của mình. Xin được chúc cho hai em sẽ được trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Xin được trân trọng cảm ơn tình cảm của chị rất là nhiều. Vâng, bác kính nước mời chào các cụ, các vị khách quý trong ngày vui hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Bye.
cụ và quan viên hai họ có một sức khỏe hạnh phúc rồi vào. Cảm ơn. Nhưng vì điều kiện thời gian không cho phép, chúng tôi thay mặt cho ban tổ chức xin phép được khép lại chương trình. Chúc mừng hạnh phúc cho bài trẻ hữu tưởng và Trần Trần tại đây. Một lần nữa xin được thay mặt cho đại gia đình, thay mặt cho ban tổ chức, đặc biệt thay mặt cho cô dâu và chú rể. Xin được cảm ơn thịnh tình của toàn thể trên các cụ ông, các cụ bà, các vị đại biểu, các vị khách quý đã trở về để mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể. Chúc phúc cho đôi tân lang, tân gia nhân trong buổi chiều ngày hôm nay. Một lần nữa xin được thay mặt cho những người làm chương trình. Chúc quý vị cùng gia đình mạnh khỏe, an khang, thịnh vượng. Chúc cho đôi tân lang, tân gia nhân trăm năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê. Và trước khi quan viên nhà gái trở ra về, trân trọng giới thiệu kiện mời bác trưởng đoàn cũng sẽ có đôi lời phát biểu cảm ơn quý vị. Xin được trân trọng kính mời. Ông bà các quý khách xa gần trong ngày lễ hôm lễ hôm nay, thực ra là báo cáo với toàn thể hội yếu hôm nay này là thời gian nhẽ ra phải thêm thêm nữa, nhưng mà thôi với gia đình nhà trai thông cảm là các cụ quy định là đi hơn về kém để cho các cháu có được hạnh phúc hút theo đúng ý nghĩa. Nên cũng trước khi ra về thay mặt cho nhà trai xin cảm ơn, thay mặt cho nhà gái xin cảm ơn nhà trai cái sự đón tiếp lòng nàn chân thành. Và cũng cầu mong cho cái việc này này duy trì tiếp tục của giữa hai gia đình để các cháu có chỗ dựa chắc trong công việc cuộc sống trăm năm sau này. Xin chân thành cảm ơn. Mừng tân hôn, ta mừng tân hôn, chúc mừng cho chú rể cô dâu. Tình trăm năm đến tuổi già sẽ bóng, suốt đời còn đẹp mãi duyên ban đầu. Ngày vũ quy vang rền pháo cười, đón nàng dâu lộng lẫy xinh tươi. Một xe hoa hai họ tiến rước, tiếng chào nhau trong tiếng vui cười. Anh xin thề sẽ yêu em trọn đời. Em xin thề sẽ yêu anh trọn đời. Yêu em bằng trái tim mặn nồng. Ta làm lễ tơ hồng duyên cao trầu thắm tươi giữa đôi mình. Đầy ly rượu ngất ngây trong hương tình. Em ơi hãy khắc ghi đêm này. Lai ta cùng nhau dựng xây, cầu cho đôi uyên ương cùng chớp cánh bay xa, cầu cho đôi tân lang sống an hòa, cầu sao cho duyên quê mình đẹp thắm muôn hoa, gia đình được đầm ấm vui đời ta. Mừng tân hôn, ta mừng tân hôn, chúc mừng cho chú rể cô dâu. Tình trăm năm đến tuổi già sẽ bóng, suốt đời còn đẹp mãi duyên ban đầu. Ngày vũ quy vang rền